Chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Thì trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách để blend asset vào trong môi trường. Đây là một phương pháp giúp các bạn có thể tăng độ chân thực trong môi trường của các bạn. Đầu tiên các bạn hãy mở cài đặt project như mình. Sau đó các bạn tìm đến Virtual Texture và bật nó lên. Sau đó thì các bạn hãy khởi động lại dự án. Đây mình đã khởi động xong. Tiếp theo mình vào lại cái level của mình đã tạo sẵn. Các bạn hãy tạo một cái folder, có thể là tùy tên các bạn đặt, nhưng đây mình sẽ đặt vào Virtual Texture. Bạn tạo hai asset là Virtual Texture thì sẽ có hai cái, một cái là cho environment và một cái là để chiều cao khi mà blend ấy. Các bạn có thể thiết lập theo thông số của mình đang thiết lập đây. Tiếp theo các bạn sẽ cần thêm Virtual Texture vào trong scene của các bạn. Thì bạn có thể tìm kiếm như mình đang tìm kiếm. Sau đó các bạn phải chọn một cái đối tượng gốc. Thì ở đây mình sẽ chọn landscape và thêm texture và set bounds. Cái này cũng tương tự là phải có hai đối tượng, một cái là cho environment và một cái là cho height. Ở đây mình đã set xong, các bạn set y hệt như mình nhé. Trong những cái đây mình đã cung cấp cho mọi người những cái nút mà mình đã nối sẵn. Thì các bạn chỉ cần copy này. Sau đó là tạo một cái material function. Material function sẽ giúp các bạn tiện lợi cho những cái dự án sau các bạn dùng rất nhanh. Các bạn chỉ cần kéo vào và thả vào trong cục vật liệu gốc. Ở đây mình đang tạo material function. Ở đây các bạn ở bên kia các bạn đã copy rồi, sau đó các bạn chỉ cần Ctrl V là nó sẽ ra đầy đủ các nút như vậy. Các bạn cần nối lại một chút nhưng mình đang nối. Các bạn ở đây nó đang bị missing bởi vì chưa có, thì các bạn thêm hai cái texture mà khi đầu video mình đã hướng dẫn mọi người tạo. Vậy là đã xong. Các bạn hãy đến bước này rồi, hãy chọn vào landscape và kéo xuống dưới. Các bạn sẽ thấy là có mục Virtual Texture. Các bạn thêm hai cái, ấn vào dấu cộng hai cái. Như vậy là xong. Các bạn hãy vào cục vật liệu gốc là cục vật liệu của môi trường. Sau đó là thêm cái material function các bạn vừa tạo khi nãy vào. Các bạn nối lại như mình đang nối. Đây là material đã có attribute. Đối với những material mà chưa có material attribute, mình sẽ hướng dẫn mọi người cách để nối lại. Tương tự đây là một ví dụ luôn. Thì đây là material chưa có attribute thì các bạn cần tạo ra một loop là make material attribute. Các bạn hãy giữ Ctrl để nó kéo lại.
Sau đó thì ở bảng bên trái Detail các bạn tích vào View Material Attribute. Sau đó các bạn cũng làm tương tự. Vậy là đã xong, asset đã được blend vào môi trường một cách khá là chân thực. Ở đây thì sẽ có một chút vấn đề cho những bạn mà đang sử dụng máy cấu hình yếu, đó chính là nó sẽ báo lên là Design Link Virtual Texture Pools. Thì các bạn hãy vào Open Setting, các bạn tìm đến mục Grow Input Editor và tắt nó đi. Như vậy đã xong. Thì những thao tác đơn giản các bạn đã khiến môi trường của bạn trở nên chân thực hơn. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Các bạn hãy like, share và đăng ký kênh của mình để mình có động lực mình ra những video chất lượng hơn. Xin chào tạm biệt.